Có bao giờ bạn tự hỏi, nếu một ngày mặt trời vẫn mọc, chim vẫn hót, nhưng lòng đất lại gầm lên dưới chân, sóng thần cao như núi, nước sông đổi màu, trời xanh chuyển đỏ, liệu đó chỉ là thiên tai, hay là một lời cảnh báo mà cổ nhân đã để lại từ nhiều thế kỷ trước? Một người bạn của tôi, sống tại Huế, vẫn còn giữ lá thư của mẹ anh, người đã mất trong trận lũ lớn năm ngoái. Lá thư chỉ ghi vỏn vẹn 3 dòng. Nếu một ngày trời đất chuyển mình, đừng chạy đi, hãy quay về. Quay về trong tâm. Và tôi chợt rùng mình. Trái đất không ngừng thay đổi, nhưng điều kỳ lạ là có ít nhất 6 nhà tiên tri đến từ những thời đại khác nhau, văn hóa khác nhau, thậm chí chưa từng gặp nhau, lại cùng chỉ về một tháng. Tháng 7 năm 2025. Trạng trình Nguyễn Bỉnh Khiêm với lời sấm rắn thời chết khô. Baba Vanga, người phụ nữ mù nghe được tiếng tương lai. Cậu bé chiêm tinh Ananda ở Ấn Độ. Họa sĩ Nhật Bản Tatsuki. Và Nostradamus, nhà tiên tri của phương Tây. Tất cả đều hướng về một thời khắc định mệnh. Không phải để gieo sợ hãi, mà là để đánh thức. Đánh thức điều gì? Và tại sao tất cả lại bắt đầu từ một người đàn ông Việt Nam? Trong một đêm trăng, cách đây đúng 500 năm. Có một chiều giữa tháng 6, tôi về Sơn Tây, nơi nắng như đổ lửa xuống mặt đường. Bác Trí, một nông dân ngoài 60, ngồi trước quán nước ven sông, rít từng hơi thuốc lào trong im lặng. Tôi hỏi đùa, bác không sợ cháy cổ sao mà hút giữa trời này? Bác nhìn tôi, chậm rãi buông ra một câu. Cậu ơi, cả sông này nó khô như chưa từng có nước. Tôi nhìn theo hướng tay bác chỉ, một lòng sông từng đầy nước, giờ chỉ còn là những vết nứt chân chim. Trẻ con đi qua không dính bùn, mà bốc bụi như cát giữa sa mạc. Tôi rùng mình, nhớ đến một câu sấm từng đọc năm xưa. Rắn thời chết khô. Câu sấm rắn thời chết khô không chỉ là một câu ẩn dụ. Nó có thể là một lời cảnh báo. Và năm 2025, Ất Tỵ, chính là năm con rắn. Liệu Nguyễn Bỉnh Khiêm, một vị hiền chết cách đây hơn 500 năm, có thật sự nhìn thấy những gì đang xảy ra hôm nay? Và nếu đúng là vậy, ông còn thấy điều gì tiếp theo? Nguyễn Bỉnh Khiêm, từ Trạng Trình, sinh năm 1491, nổi tiếng với học vấn uyên bác và tài nhìn xa trông rộng. Ông từng từ quan vì không muốn dính vào vòng xoáy quyền lực, về sống ẩn dật ở làng Trung Am, dạy học và viết sấm ký. Người dân gọi ông là thầy của các thầy, vì ba đời chúa Trịnh, chúa Nguyễn, cả vua Mạc đều từng hỏi ông lời tiên tri. Trong một bài sấm được lưu truyền rộng rãi, ông viết: kể từ Thìn Tỵ mà đi, rồng thời chết lụt, rắn thời chết khô. Năm 2025 là Ất Tỵ, năm con rắn. Và rắn chết khô, liệu có đang ứng vào hiện thực năm nay? Từ đầu năm 2025, thế giới chứng kiến hạn hán nghiêm trọng nhất trong vòng 100 năm. Châu Âu, Anh, Đức, Hà Lan, Bỉ, khô cằn, mùa màng thất bát. ECB cảnh báo GDP khu vực có thể giảm đến 15%. Châu Phi, Nam Phi, Madagascar cháy nắng triền miên, lúa mì và ngô chết hàng loạt. Trung Quốc, miền Bắc và miền Trung, lòng sông Hán nứt nẻ, sông Dương Tử khô đáy. Nông dân quay clip, bước qua lòng sông mà không ướt chân. Việt Nam, miền Trung, khô, miền Nam, ngập, miền Bắc, mưa dồn một trận rồi hừng hực nóng trở lại. Người dân mất ngủ, hoa màu úa tàn. Tất cả đang như một khúc sấm thét lên trong vần thơ cổ. Nhưng không dừng lại ở đó. Trạng Trình còn viết: tân lang bán chẳng ai mua, cơm chia từng bát, gạo lìa từng thân. Tân lang, trầu cau, mùa cưới không có trầu là mất lộc. Mà khi trầu được mùa, theo dân gian, thì lúa lại mất. Và đúng thật, năm 2025, Việt Nam chứng kiến vụ mùa thất bát nhất trong 10 năm. Gạo tăng giá, nhiều vùng đồng bằng kêu cứu vì ruộng nứt khô, lúa non cháy ngọn. Người dân chia từng chén cơm, từng giọt nước. Có những nơi phải rửa rau 2 lần bằng nước cũ. Nhưng Trạng Trình không chỉ tiên tri về 2025. Ông còn để lại những dấu mốc sau. 2026, Bính Ngọ, hỏa vượng lên đến đỉnh, biểu tượng của chiến tranh, hỏa hoạn và xung đột toàn cầu. 2027, Đinh Mùi, lửa dần lụi tàn, nhưng hậu quả vẫn còn âm ỉ. 2028, Mậu Thân, thổ thịnh, đất đai hồi sinh, khởi đầu tái thiết. Nếu hiểu sâu,
Đây không chỉ là tiên đoán khí hậu hay chính trị, mà là vòng chuyển động của thiên nhiên, nhân quả và sự khởi đầu mới từ khổ nạn. Câu nói rắn thời chết khô không đơn giản là tả một năm khô hạn, mà còn là phép ẩn dụ về sự suy kiệt cả trong thiên nhiên lẫn tâm thức con người. Lửa không chỉ từ trời, mà còn từ lòng người. Nếu tâm ta sân hận, tham lam, vô cảm, thì dù trời có mưa, đất cũng vẫn khô. Và nếu trạng trình là ánh đèn của quá khứ Việt Nam, thì trong thế giới hiện đại lại có một cậu bé tuổi thiếu niên, sống cách chúng ta hơn 3.000 cây số. Người từng khiến thế giới phải cúi đầu khi lời tiên tri về đại dịch năm 2020 trở thành sự thật. Nhưng giờ đây, cậu ấy lại nói rằng, năm 2025 sẽ có 3 đại biến cố cùng lúc. Bạn đã sẵn sàng để nghe chưa? Một cậu bé mới chỉ 14 tuổi, ngồi trong căn phòng nhỏ tại Ấn Độ, vẽ ra bản đồ dịch bệnh toàn cầu và đúng 3 tháng sau, thế giới đóng cửa. Cậu không phải bác sĩ, không phải nhà khoa học, chỉ là một đứa trẻ yêu chiêm tinh học. Nhưng lời tiên đoán về đại dịch 2020 của cậu chính xác đến giận người. Anand sống trong một khu phố cổ tại bang Karnataka, Ấn Độ. Từ bé, cậu đã không thích đá banh, không mê game. Thứ duy nhất khiến cậu mê mẩn là những cuốn sách cổ về chiêm tinh học, Vệ Đà và bản đồ sao. Cứ mỗi đêm, cậu lại trèo lên mái nhà, ngồi một mình hàng giờ chỉ để ngắm các chòm sao. Mẹ cậu từng bảo, nó ít nói, nhưng có gì trong mắt nó, như đang nhìn vào một nơi xa lắm. Cậu đọc, học, ghi chép. Không một ai tin lời cậu nói. Cho đến khi, năm 2019, Anand công bố video nói rằng, tháng 3 năm 2020, một đại dịch toàn cầu sẽ xuất hiện. Xuất phát từ nơi có khí hậu ẩm, lây lan rất nhanh, làm thay đổi thói quen xã hội. Thế giới cười nhạo. Nhưng rồi, tháng 3 năm 2020, cả nhân loại đeo khẩu trang. Tháng 8 năm 2024, tại một hội nghị công nghệ tại Đài Loan, Anand lên sân khấu. Giọng cậu không lớn, nhưng cả khán phòng im phăng phắc khi cậu nói, năm 2025 sẽ là năm của 3 đại biến cố xảy ra gần như cùng lúc. Người ta tưởng đó là câu nói gây chú ý, nhưng từng lời cậu nói giờ đang dần ứng nghiệm. Suốt quý 1 năm 2025, Biển Đông như một bàn cờ đang trực vỡ. Tàu Trung Quốc, Philippines va chạm liên tục. Có đêm, lính phải nằm ngủ trên bong, tay vẫn nắm chặt súng, mắt không dám khép. Tại Việt Nam, một ngư dân Quảng Ngãi kể, tôi chưa từng thấy tàu hải cảnh Trung Quốc vào sâu thế, gần bờ như vậy. Chúng tôi chỉ còn biết bơi về đất liền. Câu chuyện không chỉ dừng ở va chạm. Một sai lầm nhỏ có thể là mồi lửa cho chiến tranh khu vực. Châu Á, Myanmar, động đất 7.7 không báo trước, không ai kịp chạy. Nam Mỹ, lũ và sạt lở cuốn trôi cả làng trong đêm. Tại Pháp, giữa tháng 6, nhiệt độ chạm 42 độ C, phá kỷ lục 80 năm. Một người Việt sống tại Lyon gọi về, thều thào qua điện thoại. Mẹ ơi, bên này nóng mà như bị ép thở, người chết vì sốc nhiệt liên tục. Khoa học nói đó là khí hậu cực đoan. Anand nói, đó là điểm thứ 2 trong 3 tiếng chuông cảnh tỉnh nhân loại. Tại Trung Quốc, hàng ngàn người gục ngã ngay trên đường phố. Bệnh viện từ chối tiếp nhận. Người ta xếp hàng dài trước nhà tang lễ, lặng lẽ, không khóc, không nói. Chỉ có ánh mắt của nỗi hoang mang. Tại Ấn Độ, một số khu ổ chuột bị phong tỏa vĩnh viễn. Tin đồn lan truyền. Có một loại vi khuẩn ăn thịt người, lây lan qua nước. 30% dân số tại một số khu vực đã nhiễm. Chính phủ im lặng, truyền thông im lặng. Chỉ có mạng xã hội như một chiếc loa không ai kiểm soát. Và điều khiến người ta lạnh sống lưng là Anand từng cảnh báo chính xác thời điểm, khu vực và triệu chứng. Như thể cậu đã thấy trước mọi thứ. Không ai biết vì sao một thiếu niên lại có thể thấy được tương lai. Có người bảo đó là khả năng siêu nhiên. Có người lại nói cậu chỉ là người nhạy bén với nghiệp quả tập thể. Nhưng một điều chắc chắn là cậu đã nói đúng, và cậu nói tháng 7 năm 2025 chính là đỉnh của 3 biến cố ấy. Vậy thì, một bà lão mù, chưa từng học khoa học, chưa từng rời khỏi quê nhà suốt 80 năm, lại làm cách nào để cũng nhìn thấy một viễn cảnh tương tự? Không có còi báo động, không có một lời cảnh báo trước. Chỉ là
một buổi sáng tháng 5, mặt đất Myanmar nổ tung dưới chân hàng triệu người. Và điều kỳ lạ là, một bà lão mù, sống cách đó gần nửa vòng trái đất, đã từng nói, năm 2025, thiên nhiên sẽ gầm lên. Bà Venga, tên đầy đủ là Venzelia Pandeva Gusteova, sinh năm 1911 tại một làng nhỏ ở Bulgaria, mù từ năm 12 tuổi sau một trận bão cát kỳ lạ. Từ đó, bà bắt đầu nhìn thấy những điều mà người sáng mắt không thể thấy. Người ta nói bà nghe được tiếng vọng của tương lai. Có khi là tiếng thì thầm, có khi là hình ảnh rõ như một cuốn phim đang chạy trong đầu. Bà không nói nhiều, nhưng mỗi khi mở miệng là cả châu Âu lạnh sống lưng. Theo Viện Hàn lâm Khoa học Quốc tế, tỷ lệ ứng nghiệm lời tiên tri của bà là 75 đến 80%. Không phải vài lần trúng, mà là hàng trăm lần đúng một cách khó tin. Bà từng nói, thiên nhiên sẽ nổi giận, trái đất sẽ gầm lên, và nhiều vùng đất sẽ tan hoang không kịp nói lời cuối. Ngày 28 tháng 5 năm 2025, đúng vào mùng 1 âm lịch, Myanmar, một quốc gia vốn yên bình, bị xé toạc bởi một trận động đất 7.7 độ Richter. Không hề có báo động trước. Không có sóng seismograph báo hiệu. Chỉ có một cú rung đầu tiên. Rồi nhà cửa đổ xuống như bị hút vào lòng đất. Trong đoạn video được quay lại bởi một người Việt sống tại Yangon, người ta thấy một ngôi chùa vừa mới tụng kinh xong buổi sáng, biến mất trong chưa đầy 30 giây. Tăng ni kêu cứu giữa đống đổ nát. Nhưng tiếng gầm của lòng đất còn lớn hơn cả tiếng người. Một cụ ông sống sót kể, tôi từng đi qua chiến tranh, từng thấy bom đạn, nhưng chưa bao giờ thấy mặt đất giận dữ như vậy. Cư dân Yangon hoảng loạn. Bệnh viện vỡ trận. Nhiều người không chết vì động đất, mà chết vì không ai kịp cứu. Trên các diễn đàn mạng xã hội Myanmar, hàng loạt lời cầu nguyện xuất hiện. Điều đặc biệt là, hàng ngàn người nhắc đến cùng một điều. Đây là hậu quả vì chúng ta đã quên ơn đất mẹ. Một người phụ nữ mất cả gia đình trong vụ sập nhà đã để lại dòng trạng thái khiến hàng triệu người chấn động. Tôi từng sống như thể đất là của mình. Hôm nay, đất đã lấy lại tất cả. Khi đất đã ngừng rung, khi bụi mù đã tan, chỉ còn lại sự yên lặng, lặng đến giận người. Giống như bà Venga từng nói, khi thiên nhiên gào thét, không ai nghe. Khi thiên nhiên im lặng, đó là lúc ta nên run sợ nhất. Người ta bắt đầu nhìn lại, rằng trong suốt nhiều năm, ta đã khoan núi, phá rừng, cạn kiệt sông ngòi. Rồi gọi đó là phát triển. Ta xây nhà kính, đốt than, dùng nhựa, tẩy trắng đại dương. Và rồi, tự hỏi tại sao trái đất lại không còn yêu ta như xưa. Lời tiên tri thiên nhiên sẽ gầm lên, không phải là để dọa nạt. Đó là một hồi chuông, để nhắc rằng, khi tâm con người mất cân bằng, thì thiên nhiên cũng sẽ đảo điên. Một nhà sư tại Bagan nói trong tang lễ tập thể, không ai có thể kiểm soát đất trời, nhưng mỗi người có thể kiểm soát hành vi của chính mình. Có lẽ, đó là điều bà Venga muốn nói. Không phải về một cơn giận ngẫu nhiên, mà là một phản ứng của một cơ thể sống mang tên trái đất, đã quá lâu không được chữa lành. Người ta kể rằng, bà Venga từng thì thầm với một nhà báo Nga trước khi mất. Khi trái đất lắc mạnh nhất, cũng là lúc con người phải tự tìm lại sự lặng yên trong chính mình. Có lẽ, thiên tai không phải để diệt nhân loại, mà để dừng nhân loại lại một chút trước khi quá muộn. Và khi đất còn chưa yên, khi máu vẫn chưa khô. Một nhà tiên tri khác, sống từ thế kỷ 16, trong căn phòng nhỏ ngập ánh nến và mực viết, đã viết ra một câu khiến hậu thế dựng tóc gáy. Biển cả sẽ sôi sục, đối thủ đỏ sẽ tái mặt, và máu sẽ đổ về phía Bắc. Câu nói đó đến từ Nostradamus. Và nếu bạn từng nghĩ biển là nơi để nghỉ mát, thì có lẽ bạn chưa từng tưởng tượng được một đại dương có thể sôi lên vì lửa. Trong một cuốn sách cũ, được viết bằng tiếng Pháp cổ, dưới ánh nến, có một đoạn sấm ngắn gọn mà rợn người. Khi đối thủ đỏ sợ hãi, biển cả sẽ sôi sục, máu sẽ đổ về phương Bắc. Ai là đối thủ đỏ? Biển nào sẽ sôi? Và tại sao những lời viết ra từ thế kỷ 16 lại giống hệt những gì đang diễn ra trong năm 2025? Miguel Genocidaem, hay còn gọi là Nostradamus, là một danh y, nhà thiên văn học và nhà tiên tri người Pháp, sống trong thế kỷ 16. Từ căn phòng nhỏ ở Salon de Provence, ông đã viết Les Prophéties, quyển sách tiên tri với hàng trăm qua trên tứ tuyệt
mô tả các sự kiện tương lai bằng ngôn ngữ ẩn dụ. Một người đàn ông bị thời đại chối bỏ, nhưng lại được hậu thế tôn sùng. Từ đại hỏa hoạn London đến sự trỗi dậy của Hitler, từ vụ khủng bố ngày 11 tháng 9 đến sự trỗi dậy của Trung Quốc, tất cả đều được ông nhắc tới trong những câu thơ bí hiểm. Và giờ đây, người ta bắt đầu lật lại qua trên có ghi: biển cả sôi sục, kẻ từ phương Bắc làm cả văn minh run rẩy, một dịch bệnh cũ tái sinh từ vùng đất sương mù. Một, đối thủ đỏ, ai là kẻ khiến biển gào thét? Đỏ, màu của quốc kỳ Trung Quốc và Liên bang Nga. Cả hai đều là cường quốc mang dấu ấn chủ nghĩa cộng sản. Trong bối cảnh Biển Đông và chiến sự Đông Âu đang sục sôi, đối thủ đỏ không chỉ là một quốc gia, mà là biểu tượng cho thế lực khiến cả địa chính trị toàn cầu bất ổn. Tháng 6 năm 2025, các nhà nghiên cứu hải dương học tại Philippines ghi nhận nhiệt độ bề mặt Biển Đông tăng đột ngột gần 2 độ C chỉ trong vòng 12 giờ. Không có hoạt động núi lửa, không có biến đổi khí hậu cục bộ. Chỉ có duy nhất một sự kiện: tàu ngầm hạt nhân của Trung Quốc xuất hiện trong khu vực mà lẽ ra phải phi quân sự hóa. 2. Trung tâm văn minh đổ máu, Nga-Ukraine và sự tan vỡ ở châu Âu. Châu Âu từng là cái nôi của triết học, nghệ thuật và nhân quyền. Giờ đây là một chiến trường lạnh giá. Chiến tranh Nga-Ukraine kéo dài sang năm thứ 4. Tuyết không còn trắng, màu đỏ của máu đã ngấm xuống đất. Và người ta bắt đầu cảm nhận rằng sự ổn định văn minh chỉ mỏng như lớp băng đầu xuân. Đêm 17 tháng 6, tại một thị trấn nhỏ ở Ba Lan gần biên giới Ukraine, dân chúng nghe thấy tiếng còi hụ. Không phải để báo động thiên tai, mà là để sơ tán vì lo ngại một quả tên lửa có thể vượt biên giới. Một người phụ nữ già kể lại: tôi sinh ra trong hòa bình, nhưng tôi sẽ chết trong chiến tranh. Chiến tranh không tuyên bố, không có mặt trận, chỉ có sự run rẩy. 3. Dịch bệnh từ vùng đất sương mù, Anh Quốc và dịch bệnh cổ quay lại. Tại London, tháng 5 năm 2025, Bộ Y tế Anh phát thông cáo khẩn. Bệnh lao phổi kháng thuốc đang tái bùng phát, đặc biệt ở các khu dân cư nghèo, khí hậu ẩm thấp. Có nơi, 1 trên 10 người dân có dấu hiệu nhiễm vi khuẩn lao kháng đa thuốc. Số ca tử vong tăng đột biến trong 3 tuần, nhưng chưa được công bố rộng rãi. Một bác sĩ gốc Việt tại Hackney, Anh Quốc, đã viết trên blog cá nhân: đáng sợ nhất không phải là vi khuẩn, mà là sự im lặng. Giống như cả nước đang sốt nhẹ, nhưng không ai chịu đo nhiệt độ. Vùng đất sương mù, Anh Quốc, một lần nữa trở thành tâm điểm của dịch bệnh. Giống như cách Nostradamus đã viết từ hơn 450 năm trước. Một chuyên gia địa chất Nhật Bản, khi phân tích hoạt động địa nhiệt dưới vành đai lửa Thái Bình Dương, đã phát hiện một điều bất thường. Có những mạch magma đang di chuyển sát đáy biển, tạo ra luồng nhiệt mạnh đến mức có thể gây hiện tượng sôi cục bộ dưới lòng đại dương. Không ai dám công khai điều này, vì nó sẽ dẫn đến một thứ không còn là sóng thần, mà là hơi nước siêu nhiệt cuốn theo hàng trăm tấn độc tố từ đáy biển. Một nhà khoa học lặng lẽ nói trong hậu trường phỏng vấn: nếu điều đó xảy ra, toàn bộ vùng duyên hải châu Á sẽ bị hun nóng như một cái lò. Khi quá khứ không chịu ngủ yên, những vết thương lịch sử bắt đầu mở miệng bằng tiếng gầm của biển. Sự sôi sục không chỉ đến từ thiên nhiên, mà còn từ lòng người, từ căm giận, từ tham vọng, từ tranh giành quyền lực. Giống như Nostradamus từng viết: không phải lửa từ trời, mà là lửa từ lòng người, đốt cháy biển cả. Nếu ta tiếp tục sống như thể trái đất là kẻ nô lệ, thì một ngày, biển cũng sẽ nổi giận và nhấn chìm tất cả. Và nếu bạn nghĩ chỉ có phương Tây mới sở hữu những lời tiên tri lạnh gáy, thì một người đàn ông Anh đương đại, sống giữa thời Internet, công nghệ và tin giả, lại cũng đã đưa ra một lời tiên đoán kỳ lạ. Năm 2025 là năm chia tách. Một thế lực lớn sẽ rạn nứt, và chính trong đổ vỡ, con người sẽ quay về với cội nguồn tâm linh. Người ta gọi ông là Nostradamus của nước Anh hiện đại, Hamilton Parker. Thế giới không tận diệt, mà tự cắt đôi để tìm lại chính mình. Đó là lời tiên đoán lạnh lùng, mà cũng đầy hy vọng, của Hamilton Parker, người được mệnh danh là Nostradamus nước Anh. Ông thấy trước sự phân rã của Trung Quốc, sự thức tỉnh của loài người, và cả một ngôi am nhỏ ven sông Hậu, nơi người đàn bà từng buôn bán, nay ngồi tụng kinh mỗi sáng. Hamilton Parker không phải là một đạo sĩ, cũng chẳng phải một nhà sư. Ông từng là một doanh nhân, một tay môi giới bất động sản có tiếng ở London.
người ta gặp ông giữa những tòa nhà kính chọc trời, chứ không phải trong chùa chiền hay đạo quán. Nhưng chính trong một tai nạn giao thông năm 1995, khi xe của ông đâm vào một gốc cây cổ thụ bên bờ sông Thames, ông nói rằng mình đã chết một lúc và thấy những điều không thuộc thế giới này. Từ đó, ông từ bỏ cuộc sống vật chất, bắt đầu nghiên cứu kinh dịch, chiêm tinh học và những lời tiên tri cổ đại khắp nơi trên thế giới. Và một trong những lời tiên đoán gây sốc nhất của ông chính là về một cuộc rạn nứt khổng lồ sẽ xảy ra ở Trung Quốc vào năm 2025. Parker không nói mơ hồ, ông viết rất cụ thể. Trung Quốc sẽ bắt đầu chia cắt, không vì chiến tranh, không vì ngoại bang, mà vì chính nội tâm của quốc gia đó, nơi con người mất niềm tin vào chính họ. Tháng 4 năm 2025, một loạt các tướng lĩnh quân đội Trung Quốc bị bắt vì tham nhũng. Cùng thời điểm đó, hàng loạt video tố cáo chính phủ lan truyền trong nội bộ WeChat trước khi bị xóa sạch. Cư dân mạng Trung Quốc bắt đầu thì thầm về Trung Nam Hải rạn nứt. Tại Tứ Xuyên, một nhóm thanh niên tuyên bố thành lập Liên minh Phật giáo vì công lý, yêu cầu chính quyền dừng việc phá chùa, ngăn thiền. Không phải vũ khí, không phải bom đạn, mà là nội loạn từ tâm, và vết nứt bắt đầu từ sự mất cân bằng giữa đạo đức và quyền lực. Một câu hỏi vang lên giữa cộng đồng mạng quốc nội. Chúng ta đã xây được cao ốc chọc trời, nhưng có còn ai xây được lòng nhân ái? Trong những lúc đó, một làn sóng ngược chiều bắt đầu nổi lên. Thiền, tụng kinh, sống tối giản, trở về cội nguồn. Parker nói, khi vật chất mất kiểm soát, tâm linh sẽ là nơi trú ngụ cuối cùng của con người. Tại Nhật Bản, nhiều thanh niên từ bỏ công ty lớn, trở về quê làm nông, học đạo Shinto cổ xưa. Tại Mỹ, Gen Z thiền định nhiều hơn bất kỳ thế hệ nào trước đây, theo báo cáo của Harvard. Còn tại Việt Nam, chị Ngọc Lan từng là chủ cửa hàng vàng bạc lớn ở trung tâm Cần Thơ. Xe sang, nhà cao, con học trường quốc tế. Nhưng chị bảo, tôi chưa bao giờ ngủ ngon trong suốt 10 năm ấy. Một ngày, khi đang ngồi bên hồ sau nhà, chị thấy trong gió có tiếng gọi. Không rõ là mơ hay thực, nhưng sau đêm đó, chị bán hết tài sản, về quê cất một cái am tre. Mỗi sáng, chị dậy trước bình minh, thắp nến, tụng kinh, trồng rau, nấu cơm chay. Người ta nói chị khùng. Nhưng rồi, một năm sau, dịch bệnh tái phát, cửa hàng cũ của chị, người chủ mới, phá sản. Còn chị, sống yên lành, khỏe mạnh, và bắt đầu mở lớp thiền miễn phí cho phụ nữ quanh vùng. Chị cười, nếu không có khủng hoảng, chắc tôi vẫn đang đếm tiền mà không biết mình sắp đếm đến hết kiếp. Parker không tiên đoán tận thế. Ông không hô hào tôn giáo. Ông chỉ nói, thế giới chia đôi, một bên rơi vào hỗn loạn, một bên quay về tỉnh thức. Ông nhìn thấy những hòn đảo ánh sáng, làng quê nhỏ, cộng đồng thiền, nhóm người thiện lương, như những điểm sáng âm thầm giữa màn đêm u tối. Không ồn ào, không chính trị, nhưng đủ mạnh để giữ lại phần người trong nhân loại. Parker nói, bạn không thể né tương lai, nhưng bạn có thể chọn cách bước vào nó. Và ông tin rằng, tương lai ấy sẽ chỉ tha cho những ai giữ được ánh sáng bên trong mình. Trong giấc mơ cuối cùng ông công bố, ông thấy một cơn bão rất lớn, nhưng ở giữa cơn bão có một khoảng không, nơi mọi thứ tĩnh lặng. Và người nào tìm được sự tĩnh lặng đó, người ấy sẽ sống. Và có lẽ, đó cũng là điều mà một họa sĩ người Nhật, dù không hề tu tập, không hề xem thiên văn, lại vô tình nhìn thấy trong một giấc mơ lạ kỳ. Một giấc mơ đã khiến cả Nhật Bản sững sờ, và khiến các nhà khoa học Nhật buộc phải mở lại hồ sơ của trận động đất năm 2011. Một bức tranh vẽ từ năm 1999. Trên giấy mực nhật, nét vẽ run rẩy, màu đen bốc khói. Sóng thần cuộn trào, và một con số kỳ lạ, 7/2025. Không ai để ý tới nó, cho đến khi một nhà nghiên cứu Nhật Bản tìm thấy, và nhận ra rằng mọi chi tiết trong tranh đều trùng khớp với các mô hình thiên tai được dự báo trong tháng 7 năm nay. Tatsuki là một họa sĩ manga bán thời gian sống ở Osaka. Cô không nổi tiếng, không phải nhà tiên tri, chỉ là một người sống đơn độc, vẽ truyện để giải khuây. Năm 1999, khi mới 14 tuổi, Tatsuki bắt đầu mơ cùng một giấc mơ lặp đi lặp lại suốt 3 tháng. Trong giấc mơ đó, cô thấy mình đứng trên mái nhà, giữa đêm. Phía xa là biển, nhưng biển không xanh. Biển đen sẫm, sủi bọt và có mùi cháy khét. Cô tỉnh dậy, mồ hôi ướt áo,
tim đập nhanh. Không hiểu vì sao, Tatsuki lấy bút vẽ lại giấc mơ, một bức tranh bằng mực đen truyền thống Nhật Bản. Không màu, không lời thoại, chỉ có sóng thần cao như tòa nhà. Những bong bóng đen bốc lên từ biển. Một ánh sáng chói lòa như bom nguyên tử. Và dòng chữ mờ nhòe ở góc tranh, tháng 7, 2025. Khi bạn của Tatsuki hỏi cô vì sao viết vậy, cô chỉ trả lời: tôi không biết, nó xuất hiện trong mơ và tôi chỉ ghi lại. Bức tranh bị bỏ quên trong căn hộ cũ khi Tatsuki chuyển đi. Không ai để ý. Cho đến năm 2024, một nhóm nghiên cứu về nghệ thuật thị kiến và tiềm thức tập thể của Đại học Tokyo thu thập các tranh vẽ kỳ lạ chưa được công bố từ những năm 1990 đến 2000. Họ phát hiện ra bức tranh của Tatsuki và ngỡ ngàng khi nhận ra mọi chi tiết, sóng, màu, ánh sáng đều trùng khớp với các mô phỏng của JMA, cơ quan khí tượng Nhật Bản, về thảm họa có thể xảy ra vào tháng 7 năm 2025. Nếu núi lửa ngầm phía nam Tokyo phát nổ và gây sụt tầng địa chất Thái Bình Dương. Điều kỳ lạ là trong tranh, khói không giống như do núi lửa. Nó giống như khói đen sau vụ nổ hạt nhân. Có hình tròn tỏa ra từ tâm sóng, như lực xung chấn. Và phía góc phải bức tranh là hình một con tàu chiến bị lật úp. Giới chuyên gia đặt câu hỏi, liệu đây không phải thiên tai tự nhiên, mà là một tai nạn nhân tạo? Một loại vũ khí dưới biển, hay một vụ thử nghiệm thất bại? Khi nhóm nghiên cứu quay lại tìm Tatsuki, cô từ chối trả lời. Chỉ nói một câu, lặp đi lặp lại: tôi mong mình đã không vẽ nó. Trong góc trái tranh, một dãy số gần như không ai nhìn thấy, 5 giờ 35 phút, và ký hiệu như số 7 bị gạch đôi. Một giáo sư phong thủy nhận định, đó là biểu tượng của khảm thủy, quẻ nước, quẻ của tai họa, nhưng cũng là cơ hội tái sinh. Khảm đại diện cho dòng chảy, nếu bị chặn hoặc đảo ngược, sẽ sinh ra đại biến. Ngày mùng 7 tháng 7, theo âm lịch cổ, trùng với ngày sao Ngưu Lang, chức nữ gặp nhau, tượng trưng cho một lần duy nhất trời và đất kết nối. Nhưng nếu năng lượng lệch, sẽ tạo ra rạn nứt vũ trụ. 5 giờ 35 phút sáng, theo khí tượng học, là thời điểm dao động khí quyển mạnh nhất trong ngày ở các vùng ven biển Thái Bình Dương. Tất cả những chi tiết nhỏ ấy, liệu có phải chỉ là trùng hợp? Ngày 28 tháng 5 năm 2025, động đất mạnh 7.7 độ xảy ra tại Myanmar. Sóng địa chất lan ra tận Thái Lan và Nam Trung Quốc. Ngày 1 tháng 6, Nhật Bản chính thức phát cảnh báo 3 lớp tại các vùng giáp biển. Trong đó, mốc thời gian được đưa ra là đặc biệt cẩn trọng từ 4 giờ 30 phút đến 6 giờ sáng ngày 7 tháng 7. Ở Osaka, nơi Tatsuki từng sống, một nhóm người đến trước cửa nhà cô, thắp nến. Bức tranh được in lại, trưng bày trong một phòng kính, và người dân xếp hàng dài để nhìn vào giấc mơ năm 1999. Không ai nói gì. Chỉ nghe rõ tiếng mực loang trong trí tưởng tượng, như thể thời gian đang quay về đúng điểm chạm định mệnh. Nhưng nếu tất cả những điều ấy đều là thật, nếu 6 con người, sống khác thời đại, khác quốc gia, lại cùng nhìn về một điểm mốc định mệnh, thì đó còn là trùng hợp nữa không? Hay là lời cảnh tỉnh sau cùng? Gió tháng 7 có mùi khô khốc, như thể trái đất vừa thở dài sau một cơn sốt. Người ta nhìn lên trời, không vì cầu nguyện, mà để tìm câu trả lời. Nhưng trời vẫn im. Chỉ còn vang vọng lại những lời tiên tri từ khắp bốn phương, như gió xuyên qua khe cửa quá khứ. Một cậu bé ở Ấn Độ nhắm mắt giữa rừng cây, nói rằng sao hỏa đang nháy mắt. Một ông lão vùng Ban Can nhấc bàn tay gầy gò lên trời, thì thầm, nước sẽ đến. Một cô gái Nhật đặt bút xuống bàn, vẽ một con sóng đen sủi bọt từ trí nhớ của giấc mơ năm 14 tuổi. Và một thi sĩ Việt Nam, 500 năm trước, lặng lẽ chôn những câu thơ vào đất như hạt giống, chờ ngày trồi lên cùng biến cố. Tất cả họ chưa từng gặp nhau, chưa từng sống cùng thời, nhưng lại đồng thanh cất một câu hỏi. Loài người, các ngươi đã thực sự tỉnh thức chưa? Tháng 7 có thể là một cánh cửa, mà cũng có thể là một vực thẳm. Nó không đến để dọa nạt, không đến để đổ lỗi. Nó đến để gõ cửa lương tâm. Từ vết nứt kỳ lạ ở Sơn Tây đến giấc mơ âm u của Tatsuki. Từ cơn mộng mị của đứa trẻ chưa đến tuổi trưởng thành đến nỗi hoài nghi lặng lẽ của cụ già mù chữ. Tất cả đều đang thì thầm. Hãy chuẩn bị.
nhưng không phải bằng cách chất đầy gạo nước, mua máy đo sóng địa chấn hay cài ứng dụng báo động, mà bằng cách sống cho ra một con người. Sống đạo đức, sống biết ngại điều sai. Sống sao cho nếu phải rời đi vào một ngày lặng lẽ, ta vẫn có thể mỉm cười vì đã không sống uổng một kiếp. Vì thật ra, không phải sóng thần đáng sợ nhất, không phải động đất rung chuyển nhất, mà là trái tim chai lì và một nhân loại không còn biết dùng mình trước lời cảnh báo. Nếu bạn, một lần, đã thấy tim mình rung nhẹ khi nghe những điều này, nếu bạn, một lần, đã tự hỏi, tôi đang sống thế nào, thì xin hãy để lại một bình luận. Tôi muốn quay về. Quay về với mình. Quay về với đạo. Quay về với một cội nguồn mà ta chưa bao giờ thật sự rời bỏ, chỉ là đã lãng quên quá lâu. Và nếu bạn nghĩ tháng 7 là đỉnh điểm, thì có lẽ bạn chưa từng nghe về ngày 14 tháng 8. Một ngày mà bầu trời có thể không chỉ đỏ vì hoàng hôn. Một ngày mà vết nứt cuối cùng giữa lòng người có thể mở ra hoặc khép lại toàn bộ tương lai nhân loại. Tiếng chuông vừa vang. Bạn có nghe thấy không?